Và vô chơi ta nè, tiếng cái linh nè, bốn nút nè, từ từ dừng lại, bốn nút chữ bật nè, bắt đầu chữ nhắn lên nè, rồi rồi dừng lại, lượng đó chứ, rồi bắt đầu bấm số 1 nè, rồi lại đây, rồi tắt nè, số 2, số 3, rồi hay số này, rồi số 4, rồi mình có thể kết hợp với số 1, ví dụ số 1 kết hợp được á, giờ số 4 tắt số 4 này, bỏ số 3, hay quá.